Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi rời khỏi Hải Thần Các, Hoắc Vũ Hạo đã đến căn cứ của Đường Môn để thông báo về nhiệm vụ sắp tới. Nghe tin sắp đi chiến trường, ai nấy đều vô cùng phấn khích. Tuy nhiên, mấy người bọn họ gần như đã chạm tới ngưỡng cửa hồn thánh sau khi đột phá 70 cấp, cần Hoắc Vũ Hạo giúp làm hồn linh. Chính vì thế, ngay khi Đường Vũ Đồng nhập hội, cả đám đã kéo nhau đi tinh đấu Đại Xâm Lâm. Không lâu sau, bọn họ có mặt ở Truyền Linh Tháp, Phỉ Thúy Thanh Nga Bích Cơ đã chờ sẵn, nàng đích thân đi tìm hồn linh xịn nhất cho Bối Bối từ Thâm Thạch và Giang Nam Nam. Rất nhanh, đám người Bối Bối được dẫn đến Truyền Linh Điện, nơi này tràn ngập quang nguyên tố nồng đậm. Tại đây, 3 hồn thú ứng cử viên đã chờ sẵn, trong đó có một con Thiên Long Mã Vạn Năm mang huyết mạch Quang Minh Thánh Long thuần khiết để dành cho Bối Bối. Kế đến là Hoàng Kim Đại Mạo 3 Vạn Năm dành cho Từ Tam Thạch và cuối cùng là Yên Chi Nhuyễn Cân Mãng 3 Vạn Năm đang bị trọng thương dành cho Giang Nam Nam. Không lãng phí thời gian, Hoắc Vũ Hạo lập tức giúp mọi người ký khế ước. Đại sư huynh Bối Bối ra tay trước, bằng sự chân thành và huyết mạch Quang Minh Thánh Long, hắn dễ dàng chinh phục được Thiên Long Mã cao ngạo. Quá trình dung hợp phải gọi là nước chảy thành sông, hoàn mỹ 100%. Kết quả, hồn lực của Bối Bối không chỉ đột phá cấp 70 mà còn nhảy vọt lên cấp 72, vũ hồn tiến hóa hoàn toàn thành Quang Minh Thánh Long. Không chỉ vậy, hắn còn thức tỉnh đệ thất hồn kỵ Quang Minh Thánh Long chân thân, hồn linh Thiên Long cũng lột xác, mọc thêm cánh rồng bá khí ngút trời. Đến lượt Giang Nam Nam, Yên Chi Nhuyễn Cân Mãng của nàng lại mang lòng hận thù cực độ với con người vì đã bị một siêu cấp đấu la của Sử Lai Khắc đánh trọng thương. Vừa thấy Giang Nam Nam, nó đã nhe nanh đầy địch ý, rạch một vết thương trên mặt nàng. Thế nhưng, thay vì sợ hãi, cô nàng lại mở rộng vòng tay và nói lời xin lỗi, đồng thời phát thệ tương lai tuyệt không lại bởi vì thu hoạch hồn hoàn mà xâm bắt bất luận một con hồn thú nào. Nếu làm trái lời thề, trời chu đất diệt. Nghe vậy, không chỉ hồn thú kia mà Bích Cơ cũng vô cùng xúc động. Tiếp theo, Hoắc Vũ Hạo vừa bắt đầu nghi thức, con Yên Chi Nhuyễn Cân Mãng đã có hành động kỳ lạ, nó không biến mất ngay mà quấn quanh lấy Giang Nam Nam. Ngay sau đó, thân thể con mãng xà hóa thành một cái kén lớn màu hồng trong suốt, bao bọc hoàn toàn Giang Nam Nam bên trong. Khí tức của Giang Nam Nam không ngừng tăng vọt, hồn hoàn thứ 7 nhanh chóng hình thành. Quá trình dung hợp cực kỳ ngắn gọn và hoàn mỹ. Khi cái kén biến mất, Giang Nam Nam xuất hiện trở lại, thực lực tăng mạnh. Kinh khủng hơn, nàng có thể biến trở lại thành hình dạng Yên Chi Nhuyễn Cân Mãng, trong khi hồn hoàn của mình lại xuất hiện trên người hồn linh. Lúc này, cô nàng nói cho cả đám biết mình học được thêm 3 hồn kỹ của Yên Chi Nhuyễn Cân Mãng. Đồng thời, cả hai đã thông linh, hồn linh đã trở thành một phân thân thứ hai, giúp năng lực chiến đấu và sinh tồn của bản thân tăng lên một cách kinh dị. Thấy đồng đội được buff cực mạnh, Từ Tam Thạch nóng lòng đến lượt mình. Thế nhưng, quá trình xảy ra thì như một vở hài kịch. Hắn định nọt Hoàng Kim Đại Mạo, còn hứa hẹn sau này sẽ tìm cho nó một mỹ nữ rùa làm hồn linh thứ hai. Ai ngờ, con rùa này biết nói tiếng người, nó lập tức đồng ý. Tuy nhiên, trước khi tiến hành dung hợp, nó bất ngờ yêu cầu phải để Bích Cơ và các hồn thú khác ra ngoài. Vừa bắt đầu, dị biến xảy ra, con rùa không hề tan biến mà lại bùng nổ ra một luồng sinh mệnh lực khổng lồ đến mức vô lý. Năng lượng mạnh đến nỗi vận mệnh nhãn của Hoắc Vũ Hạo tự mở, sinh linh thủ vọng bay ra tự động hút lấy. Tứ đại hồn linh của Hoắc Vũ Hạo cũng không bỏ lỡ cơ hội, toàn bộ hiện thân ra để hít cái năng lượng. Đúng lúc này, con rùa và Thiên Mộc Băng Tằm bỗng nhận ra nhau. Hoàng Kim Đại Mạo hét lên: "A, là ngươi là đầu băng tằm đó." Thiên Mộc Băng Tằm gầm lên: "Hỗn đản, lúc trước ngươi cũng hấp thu sinh mệnh lực của ta, phải không?" Hoàng Kim Đại Mạo lúc này mới lộ thân phận thật, nó không phải hồn thú 3 vạn năm mà là một thú vương 10 vạn năm, nó bắt đầu kể lại bi kịch của đời mình. Hóa ra, sau khi bị trộm hấp thu sinh mệnh lực của Thiên Mộc Băng Tằm, nó trở nên tự đại và nảy sinh lòng tham, nó đã lẻn vào sinh mệnh hồ, nơi ở của thú thần Đế Thiên để tìm kiếm bí mật trường sinh. Tại đây, nó đã tìm thấy ngọn nguồn của hồ nước, một con suối được bao quanh bởi một thứ kim loại màu lục. Thế là Hoàng Kim Đại Mạo hung hăng cắn một phát vào khối kim loại, cơ hồ đem gần 1/5 miếng kim loại cắn xuống. Bị Đế Thiên phát hiện, trong lúc hoảng sợ, nó đã nuốt luôn khối kim loại đó vào bụng để che giấu khí tức. Nghe đến đây, Hoắc Vũ Hạo kinh hãi thốt lên: "Ngươi ăn sinh linh kim!" Và đó chính là nguồn cơn của mọi bi kịch. Hoàng Kim Đại Mạo tiếp tục lên tiếng kể trong uất hận. Ta lúc ấy sau khi thôn phệ sinh linh kim, chờ khi bản thân trở lại nơi ở của mình, lại bắt đầu cảm thấy không đúng. Khối kim loại đó liền bắt đầu đảo ngược hấp thu sinh mệnh lực của ta. Từ một thú vương 10 vạn năm hùng mạnh, cứ thế nó bị chính thứ bảo vật mà mình trộm được hút cạn sinh mệnh lực đến bờ vực của tử vong, cho nên hôm nay buộc phải tìm đến con người để dung hợp, hòng giữ lại mạng sống. Câu chuyện của Hoàng Kim Đại Mạo vừa dứt, quá trình dung hợp cũng hoàn tất, nhưng thay vì biến mất, thân thể khổng lồ của nó thu nhỏ lại, hóa thành một đạo kim quang khắc thẳng lên Huyền Vũ Thuẫn của Từ Tam Thạch. Ngay lập tức, một vòng hồn hoa màu đỏ cấp bậc 10 vạn năm bay lên dưới chân hắn, tấm khiên của Từ Tam Thạch tiến hóa thành Hoàng Kim Huyền Vũ Thuẫn, lực phòng ngự tăng vọt. Có thể nói, ngoại trừ Hoắc Vũ Hạo thì đây chính là hồn linh 10 vạn năm đầu tiên của cả nhóm. Đúng lúc Từ Tam Thạch đang hưng phấn tột độ, sinh linh kim đã bị đẩy ra khỏi tấm khiên. Ngay sau đó, Hoàng Kim Đại Mạo lên tiếng cảnh báo: "Sao hỏa khốn nhiễu ta mấy ngàn năm, cuối cùng cũng ra, các ngươi ai muốn thì nhanh thu lại, tuyệt đối không được cho Bích Cơ nhìn thấy."
Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo không khách sáo, thanh sinh linh thủ vọng của hắn lập tức lao tới, thôn phệ và dung hợp luôn với khối sinh linh kim, tiến hóa thành một thanh đoản đao màu bích lục. Năng lượng sinh mệnh khổng lồ từ sinh linh thủ vọng vừa dung hợp đã đẩy Hoắc Vũ Hạo vào một trạng thái kỳ diệu. Ánh mắt hắn trở nên thông thấu, dường như nhìn xuyên qua cả không gian, mơ hồ cảm ứng được sự tồn tại của thần giới. Chứng kiến một màn này, Đường Vũ Đồng kinh hãi không thôi, nàng lẩm bẩm nói: "Vì cái gì? Từ trong ánh mắt của hắn, ta giống như nhìn thấy hai tròng mắt của phụ thân." Nhưng ngay khoảnh khắc ngàn vàng đó, một luồng khí tức hắc ám kinh khủng đột nhiên bùng phát từ người Hoắc Vũ Hạo, mạnh mẽ chặt đứt liên kết vừa mới hình thành. Cơ duyên thành thần ngàn năm có một đã bị thú thần Đế Thiên phá tan. Đến đây thì cũng hết tập 119 Tuyệt thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.